Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thanh xuân dường như ùa về trước sự tái hợp từ những ban nhạc đình đám một thời của làng nhạc Âu Mỹ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Năm 2019 này vốn được xem là một năm đặc biệt vì sẽ là năm kết lại một thập niên âm nhạc thứ hai của thế kỷ, vậy nên không khó hiểu khi rất nhiều ngôi sao lớn nhỏ khác nhau đều chọn năm nay là năm tái xuất. Nhưng đặc biệt hơn nữa, các nhóm nhạc nam đỉnh cao một thời cũng đua nhau tái hợp và quay lại làng nhạc năm nay. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Từ những nhóm nhạc từng càn quét suốt thập niên 90s đến những nhóm nhạc là hiện tượng một thời trong lòng giới trẻ, họ đều đang rục rịch trở lại và thống trị bảng xếp hạng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hãy cùng điểm qua những cái tên quen thuộc đó. Backstreet Boys. Sự trở lại của huyền thoại Backstreet Boys là ban nhạc nam đình đám hoạt động ở thập niên 90 với 5 thành viên gồm Nick Carter, How Is Your, Brian Little. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dee Marlin và Kevin Richardson. Trong suốt khoảng thời gian hoạt động, Backstreet Boys đã ghi danh mình trở thành nhóm nhạc nam bán được nhiều bản album nhất thế giới với 38 triệu album riêng tại thị trường Mỹ và 130 triệu album tổng thế giới. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhân năm 2019 kỷ niệm 25 năm hoạt động của nhóm, họ đã quay trở lại, và thì vẫn còn nhiều hạn chế nhưng cũng có thể gọi là một màn tái xuất ổn hơn mong đợi trong mắt nhiều người hâm mộ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Backstreet Boys. Lắng nghe lại ca khúc tái xuất của nhóm. Với ca khúc mang tựa đề Don't Go Breaking Me Heart được ra mắt tháng 5 năm 2018, nhóm nhạc đã tạo được những tiếng vang nhất định. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Họ quay trở lại bảng xếp hạng Billboard Hot 100 ở thứ hạng cao nhất là hạng 63, một thứ hạng có thể xem là khá ổn cho một nhóm nhạc đã không còn chiếm trọn tâm điểm như xưa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không những vậy, nhóm còn vinh dự mang về cho mình thêm một đề cử giải Grammy ở hạng mục hợp tác nhạc pop xuất sắc nhất. Tuy vậy may mắn vẫn chưa thực sự mỉm cười khi nhóm chỉ đến dự giải cho vui thế thôi chứ không mang được kèn vàng danh giá về. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Backstreet Boys trên thảm đỏ Grammy năm nay. Tiếp tục những dấu ấn của năm 2018 đã qua, năm 2019 này Backstreet Boys tiếp tục theo đà ra mắt album phòng thu thứ 9 của nhóm mang tựa đề DNA. Album thành công vang dội khi chinh phục được ngai vương của bảng xếp hạng album của Billboard trước sự ngỡ ngàng của các ngôi sao nhạc pop thời nay. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và không chỉ dừng ở đó, tour diễn quảng bá album của họ cũng sẽ bắt đầu vào tháng 5, với quy mô là tour lưu diễn thế giới đi qua châu Mỹ và châu Âu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã lâu lắm rồi, Backstreet Boys mới quay trở lại với tâm thế ngẩng cao đầu và đầy mạnh mẽ như vậy. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ như ánh hào quang năm nào vẫn luôn chào đón họ trở lại bất cứ khi nào họ muốn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không kém cạnh đàn anh, Wesley cũng kỷ niệm 20 năm ca hát. Sau khi Backstreet Boys quay lại ầm ĩ thì Wesley, nhóm nhạc thần tượng của bao nhiêu bạn trẻ Việt Nam cuối 8X đầu 9X cũng đã quay trở lại làng nhạc vào đầu năm 2019. Tuy không mấy vang dội nhưng cũng hy vọng sẽ tạo đủ tiền đề cho nhóm ra mắt album phòng thu mới đang ấp ủ. Đây được xem như món quà tặng cho người hâm mộ nhân dịp kỷ niệm 20 năm sự nghiệp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở lần tái xuất này, đội hình của nhóm là 4 thành viên. Wesley đã chọn mặc điểm danh Hello Me Love là ca khúc đánh tiếng cho màn tái xuất này, sẽ là sự hồi sinh của một huyền thoại từng làm thổn thức bao nhiêu trái tim người yêu âm nhạc toàn cầu. Tuy vậy, dù đã ra mắt 2 tháng, Hello Me Love chỉ khiêm tốn thu về được 13 triệu lượt xem, thành tích xếp hạng cũng khá héo hơn so với mong đợi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Lẽ nào, tuy đã thông báo từ sớm để fan hâm mộ chuẩn bị tinh thần nhưng vẫn không thể giúp cho Weghlit có màn quay lại thành công hơn sao? Hello My Love, Elite Hair của 20 năm trước. Tuy nhiên, vẫn còn cơ hội để Weghlit vụt sáng trở lại. Nhóm đã tung đến tận 11 video audio ca khúc mới lên tài khoản YouTube của mình. Rất có thể đây là một cách quảng bá album mới mà khán giả chưa bao giờ nghĩ đến giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Hy vọng với việc tung nhiều ca khúc thế này, album mới của nhóm sẽ thành công vang dội để một lần nữa, cái tên Weghlit sẽ tỏa sáng giữa bầu trời phương Tây tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Jonas Brothers tái xuất và thành công hơn cả mong đợi đã 6 năm kể từ lần cuối còn chung nhóm nhau. Ba anh em nhà Jonas đã chính thức tái hợp vào đầu năm nay, giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Vẫn những mảnh ghép thân thuộc gồm Kevin Jonas, Joe Jonas và Nick Jonas, họ vẫn như vậy sau nhiều năm tách ra hoạt động riêng rẽ, vẫn là những người anh em thương yêu nhau và đoàn kết như ngày nào. Khác rằng, với lần tái xuất làng nhạc này, Jonas Brothers đã gặt hái được những thành công vang dội hơn so với sự nghiệp nhóm trước đây. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng, tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội Viettel. Ba anh em nhà Jonas này đã trưởng thành thực sự. Quay trở lại với hình tượng hoa hòe SNFOA nhưng vì vắng mặt quá lâu, sự trở lại này dường như thu hút sự quan tâm từ công chúng hơn những gì bạn có thể tưởng tượng. Suke, ca khúc đưa ba chàng trai này quay lại đã giơ bút thẳng cánh trên ngai vương bảng xếp hạng Billboard Hot 100 không một chút khó khăn. Giọng đọc được phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Tính đến thời điểm này, lượt xem MV trên YouTube vẫn tăng đều, chỉ mới một tuần ra mắt đây thôi đã cán 68 triệu lượt xem. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Như đó đủ chứng minh cho bạn thấy sức hút của Jonas Brothers không những không giảm đi so với năm xưa mà còn tăng đến chóng mặt. Jonas Brothers đã có một màn comeback thành công ngoài mong đợi với Suke. Jonas Brothers. Suke của Jonas Brothers chính thức trở thành ca khúc một đầu tiên trong sự nghiệp của nhóm nói chung và cũng là của từng thành viên nói riêng, bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel. Chưa dừng lại ở đó, mới đây Suke đã được bình chọn là ca khúc hay nhất nửa đầu năm 2019 bởi tạp chí Billboard tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội Viettel. Đồng thời album Happiness Begin của nhóm sau một tuần ra mắt cũng đã phi thẳng một lèo lên vị trí số 1 Billboard 200. Sắp tới đây, vào ngày 21 tháng 6, Jonas Brothers sẽ chính thức phát hành single thứ hai từ album Happiness Begin với tựa đề Run Away với sự góp mặt của nhiều cái tên đình đám của làng nhạc thế giới. Giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội Viettel. Jonas Brothers và những người bạn sẽ có một màn comeback hoành tráng vào ngày 21 tháng 6. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. NFINC cũng rục rịch quay về bên nhau tan rã vào năm 2002. NFINC đã khiến cho những người hâm mộ của mình không cầm được nước mắt vì nhóm từ lâu đã trở thành một huyền thoại trong lòng khán giả. Hình ảnh những chàng ca sĩ với vẻ ngoài phong trần, lãng tử cùng giọng hát ấm áp tràn đầy nhiệt huyết tuổi trẻ chỉ còn là dị vãng đối với người hâm mộ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Năm 2002, khán giả trên toàn thế giới đã vô cùng bàng hoàng trước việc NFINC tan rã. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng, tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội Viettel. Tuy nhiên, vào khoảng cuối năm 2018, bắt đầu xuất hiện những tin đồn về việc NFINC sẽ tái hợp với nhau trong sự vui mừng từ người hâm mộ.
Cụ thể, vào một số phát sóng của chương trình The Ellen Show, cựu thành viên của NSINC là nam ca sĩ Justin Timberlake đã bất ngờ lên tiếng úp mở về việc nhóm sẽ có những hoạt động cùng nhau sắp tới để kỷ niệm chặng đường hoạt động của mình cũng như đáp lại tình cảm từ người hâm mộ đã dành cho mình trong suốt những năm tháng vừa qua. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Và sau đó, khán giả đã gần như vỡ òa khi chứng kiến 5 thành viên NSINC bằng xương bằng thịt tiến thẳng ra sân khấu chương trình. Vậy là cuối cùng thanh xuân của thế hệ 8X, 9X đời đầu đã một lần nữa được tái sinh với cảm xúc vô cùng khó tả. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel NSINC trên chương trình The Ellen Show. Và mới đây nhất, người hâm mộ đã vô cùng ngạc nhiên khi NSINC, Justin Timberlake không có mặt, bất ngờ xuất hiện tại Coachella 2019 với vai trò ca sĩ khách mời trong loạt sân khấu của Ariana Grande với vai trò Healine. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhóm đã cùng với Ariana Grande mang đến những sân khấu đỉnh cao, tràn đầy cảm xúc qua loạt bài hit như Break Up With Your Girlfriend, I Made Book, It Made Me ILL, The Adin Up Me Hurt. Màn kết hợp ấn tượng giữa hai thế hệ ca sĩ với nhau đã mang đến những cung bậc cảm xúc khó tả cho khán giả. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vẫn là những chàng trai ấy, với vẻ ngoài đậm chất lãng tử gió sương, vẫn giọng hát mạnh mẽ tràn đầy đam mê. Boy band này đã tái hiện lại cả một bầu trời ký ức đẹp đẽ thời hoàng kim của mình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel NSINC cùng với Ariana Grande tại Coachella 2019. Màn kết hợp giữa hai thế hệ nhận được nhiều lời khen từ khán giả. Sân khấu kết hợp của NSINC và Ariana Grande tại ban nhạc A1 quay về với nhau để kỷ niệm chặng đường 20 năm ca hát. A1 thành lập năm 1998 với đội hình 4 thành viên, Kristan Irisen, Madrid, Pomaraji và Ben Adam. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhóm có nhiều ca khúc nổi tiếng như Everytime, Like Arrow, Better Victory. Tuy nhiên, vào năm 2002, thành viên Pomaraji bất ngờ tuyên bố rời nhóm để phát triển sự nghiệp solo của mình vì anh không muốn bị gò bó sự sáng tạo của bản thân khi nằm trong một nhóm nhạc. Trước sự ra đi bất ngờ đó, các hoạt động âm nhạc của A1 dường như bị đóng băng toàn bộ vì sự cố không lường trước được. Này bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một thời gian sau đó, 3 thành viên còn lại cũng đã chính thức lên tiếng về việc A1 sẽ kết thúc sự nghiệp âm nhạc của mình tại đây trong sự tiếc nuối từ người hâm mộ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel, ban nhạc A1. Tuy nhiên, vào thời điểm giữa năm 2018, A1 đã bất ngờ thông báo trên Twitter rằng họ sẽ tổ chức một concert tại Singapore vào tháng 10 năm 2018. Trước lời thông báo này, rất nhiều fan của A1 đã vô cùng mừng rỡ vì sau bao nhiêu năm ròng rã họ cũng đã có cơ hội nhìn lại thần tượng của mình tái hợp lại trên sân khấu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Thành viên Pomaraji cũng góp mặt trong đêm diễn này sau khoảng thời gian hơn 10 năm tách nhóm. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. A1 cũng đã lên kế hoạch cho một số hoạt động trong năm 2019. Fan hoàn toàn có thể yên tâm về một sản phẩm có me bát từ nhóm nhạc này. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. A1 tại concert tái hợp vào tháng 10 2018. Concert tái hợp của A1 vào tháng 10 năm 2018. Như vậy, trong năm 2019 này, làng nhạc thế giới đã chứng kiến những màn tái hợp không ngờ từ các boy band đình đám. Một thời bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thể những ban nhạc này sẽ không thể quay trở lại thời kỳ đỉnh cao như giai đoạn những thập niên trước, nhưng chắc chắn họ đã khiến cho một thế hệ khán giả lớn đầu phải mỉm cười khi nhìn lại một thời thanh xuân tràn ngập giai điệu tuổi trẻ của mình.